Sáng rồi, dậy đi, đêm qua có một người bị cắn. Lời của quan trò vừa kết thúc, tấm chắn trước mắt chúng tôi được mở ra. Những tiếng hét thất thanh vang lên. Ngay trước mắt tôi, người chơi số 3 đã ngòm cùi tỏi, toàn thân chằng chịt vết sói cắn. Vậy là trò chơi ma sói lần này không hề giống như những lần tôi hay chơi. Người chơi sẽ thật sự bỏ mạng. Mọi chuyện bắt đầu từ tối qua. Khi tôi đang ngồi uống cà phê, lướt điện thoại, thì màn hình bỗng nhiên hiện thông báo: bạn có muốn chơi ma sói không? Tôi đã không ngần ngại nhấp vào đồng ý. Sau đó tôi bị ai đó bịt khăn tẩm thuốc mê làm cho bất tỉnh. Khi thức dậy, tôi thấy mình đang ở trong một buồng kín chưa được 1 mét vuông, ngồi trên một cái ghế sắt, hai chân bị giữ chặt. Trong khi tôi còn đang hoang mang, giọng một người đàn ông đã vang lên: đêm rồi, cả làng đi ngủ. Trong khi dân làng đang vui chơi cùng các lễ hội, hai con sói đội lốt người đã lẩn trốn được vào ngôi làng. Đêm xuống, chúng sẽ được tấn công một dân làng. Buổi sáng, người dân phải họp bàn tìm ra sói và tiêu diệt chúng. Để việc tìm sói dễ dàng hơn, chúng ta sẽ có một tiên tri và một bảo vệ. Bảo vệ mỗi đêm được bảo vệ một người, không trùng một người liên tiếp trong 2 đêm. Nếu bảo vệ đúng nạn nhân sói nhắm tới, nạn nhân được an toàn. Tiên tri mỗi đêm được kiểm tra một người để biết họ có phải là sói hay không. Buổi sáng, nếu số sói hơn số dân, sói thắng. Loại bỏ hết sói, dân thắng. Phe nào chiến thắng sẽ giành được giải thưởng $20.000. Trong trò chơi này, tôi là tiên tri. Nhiệm vụ phải hỗ trợ mọi người tìm được sói. Quan trò gọi tên bảo vệ rồi tới sói. Mọi thứ diễn ra khá giống với những lần chơi ma sói khác mà tôi từng chơi, ngoài trừ việc ngồi trên chiếc ghế này khá không thoải mái. Khi quản trò gọi tiên tri dậy, trước mắt tôi hiện ra màn hình 7 người chơi. Theo đó, tôi sẽ chọn người chơi mình nghi ngờ để biết thân phận của họ. Đêm đầu tiên thường chưa có dữ liệu gì. Tôi sẽ chọn theo cảm tính của bản thân. Số 3 đi. Đó là người chơi mà tôi cảm thấy không có thiện cảm cho lắm. Anh ta không phải sói. Sau màn kiểm tra, mọi thứ lại trở nên đen xì. Khoảng vài giây sau, những tấm chắn được hạ xuống. Chúng tôi có thể nhìn rõ nhau. Và như đã nói lúc ban đầu, người số 3 đã thật sự mất mạng. Khi chúng tôi, kẻ hoang mang, người sợ hãi khóc lóc, chiếc ghế đã đẩy chúng tôi về phía trước, tạo thành một vòng tròn sát nhau. Những người ngồi cạnh số 3 là những người ám ảnh hơn cả, khi phần máu của anh ta đang lan sang họ. Vị trí của tôi cũng không mấy thoải mái khi phải nhìn trực tiếp vào đôi mắt hõm sâu, huyết chảy òng ọc. Tiếng chuông báo hiệu chỉ còn 3 phút khiến chúng tôi định thần lại. Chúng tôi biết bản thân phải chiến thắng để không có số phận thảm như người chơi số 3. Nhiều khả năng anh ta chỉ là một dân làng, vì thông thường bảo vệ đêm đầu tiên sẽ bảo vệ cho bản thân. Còn sói, 6 người còn lại đều có khả năng. Tôi chăm chú quan sát biểu hiện của mỗi người. Số 2 và số 6 thì vẫn đang sợ hãi. Số 8 thì thở dốc. Số 5 ngồi đung đưa, không màng những chuyện xung quanh. 1 và 4 thì khá bình tĩnh. Đôi mắt của họ đang nhìn quanh để đánh giá mọi người, giống như tôi. Bây giờ tôi phải cố gắng tạo dựng một mối quan hệ với những kẻ ở đây. Nếu may mắn là dân làng, tôi có thêm một cơ hội sống. Nếu là sói, tôi sẽ được giữ mạng thêm đêm nay. Người số 1 liền bảo anh ta nghi ngờ số 2 là sói. Dù cô ta khóc lóc mất bình tĩnh, nhưng khi tấm rèm hạ xuống lúc đầu, cô ta không hề ngạc nhiên khi quản trò thông báo một người bị sói cắn. Số 2 chỉ la hét xua tay, liên tục lặp lại: không phải tôi. Tôi thì chỉ im lặng quan sát, bảo rằng bản thân chưa có dữ liệu nên không dám kết tội ai. Số 4 thì đồng tình với số 1, cô ta còn khen số 2 diễn kịch giỏi. Vậy là số 1 và số 4 có thể là cặp sói cần tìm. Nếu chúng tôi treo cổ số 2 mà cô ấy không phải sói, khả năng sau đêm thứ 2 chúng tôi thất bại là rất cao. Dường như hiểu được suy nghĩ của tôi, số 8 đã bảo số 2 không phải sói và đổ lại tội cho số 1 và số 4 khi thấy họ khá bảo vệ nhau. Tôi thì khuyên mọi người nên đi ngủ để có thể bình tĩnh, sẵn sàng cho trò chơi thật. Đến phần chỉ điểm, chỉ có số 1 chỉ số 2 nên chúng tôi được trở về nghỉ ngơi. Đêm nay tôi hy vọng bảo vệ sẽ bảo vệ đúng người, còn mình sẽ tìm ra được ít nhất một con sói. Sau một hồi lưỡng lự, tôi quyết định chọn số 4 trước. Cô ta là sói. Vậy con sói thứ 2 khả năng cao là số 1. Có vẻ chúng tôi đã may mắn khi gặp một cặp sói dễ đoán. Mọi người ơi, dậy đi, đêm qua có một người chết. Quân số giờ là 6 người. Màn chắn hạ xuống, người bị cắn là số 8. Mọi người có chút hoảng loạn, nhưng không còn la hét và khóc lóc như trước, vì chúng tôi biết trò chơi phải tiếp tục. Lúc này tôi có 2 lựa chọn: hy sinh nói ra số 4 là sói để tối sẽ bị cắn, hoặc kết thân với số 4 để tăng khả năng cô ta lựa chọn mình sau cùng. Sau một hồi lưỡng lự,
Tôi quyết định quan sát cuộc chơi trước để tùy cơ ứng biến. Nếu tôi quen biết hay từng chơi với những người này, tôi có thể biết đôi chút về cách phản ứng của họ trong trò chơi này để đoán được danh xưng. Thế nhưng, những người này hoàn toàn lạ lẫm với tôi, vì thế việc đoán càng trở nên khó khăn hơn. Vì sáng hôm trước, số 8 đã phản đối quan điểm của số 1 nên khá nhiều sự công kích nhắm vào số 1. Thêm vào đó, việc anh ta muốn giết người cũng khiến nhiều người có ác cảm. Trò chơi đôi khi là vậy, nếu bạn gây ra nhiều ác cảm, bạn sẽ bị loại bỏ dù có là phe chính diện. Cả 2, 6 và 4 đều dành phiếu vote cho anh ta, trong khi số 5 thì vẫn thản nhiên với mọi chuyện và không có bình luận gì. Tôi cũng có quyết định chỉ điểm số 1 vì không muốn trở thành mục tiêu của bất kỳ phe nào. Số 1 như bất kỳ nạn nhân nào bị chỉ điểm, liên tục bảo mình không phải sói. Anh ta nói sáng hôm trước chỉ muốn sói lên tiếng, vì thế anh ta sẽ tóm tạm một dân làng. Sói sẽ muốn giết dân làng nên sẽ tuân theo chỉ điểm của gã. Dẫu vậy, mọi người có vẻ chưa hài lòng với câu trả lời nên số vote tử vẫn nhiều hơn sinh. Chỉ trong tích tắc, một cái thòng lọng vòng qua đầu anh ta rồi giật lên, kết thúc số phận của người chơi. Đêm thứ 3 thật sự là một đêm quan trọng. Nếu chúng tôi đã treo cổ đúng sói, chúng tôi sẽ có nhiều cơ hội chiến thắng, nhất là khi tôi đã soi được một con sói. Nhưng nếu số sói vẫn là 2 và chúng giết được một dân làng khác, chúng tôi sẽ thua cuộc. Giữa cảm giác mông lung, tôi soi thêm số 2. Người đã nhanh chóng lau nước mắt và có những lập luận đanh thép trong ván trước để mọi người tiêu diệt số 1. Kết quả thông báo, tôi rùng mình khi biết cô ta cũng là sói. Vậy là số 1 đã quan sát đúng. Chỉ vì sự lưỡng lự của bản thân và mong muốn được sống thêm một đêm nữa, tôi đã đẩy bản thân vào nguy cơ thua cuộc. Mồ hôi trên người tôi bỗng ứa ra như tắm. Nếu sáng hôm sau một dân làng khác bị sói xơi, phe dân làng sẽ thất bại và bị xử tử hoàn toàn. Dân làng ơi, dậy đi! Âm thanh của quản trò khiến tôi rùng mình. Lần đầu trong cuộc chơi, tôi lại thấy sợ như vậy. Thế là chỉ vì không thông báo về một con sói, tôi có thể sẽ chết tức tưởi. Thật may mắn, không có ai bỏ mạng. Nhưng giờ đây tôi lại băn khoăn, tôi sẽ hy sinh cho số 5 và số 6 chiến thắng hay không tố sói để số 2 và số 4 sẽ thắng. Sau một hồi lưỡng lự, tôi quyết định lên tiếng nhận mình là tiên tri và chỉ ra 2 và 4 là sói. Ngay khi tôi dứt lời, hai tên đó lập tức sừng cổ lên, phản đối bằng mọi cách, từ lời lẽ tới điệu bộ cơ thể. Chúng đã không còn sự ngạo mạn như hai đêm đầu tiên. Chúng ra sức lôi kéo số 6, người có vẻ dễ lung lay hơn cả và từng theo phe chúng vài lần. Nhưng anh ta lại lập tức bảo rằng mình là bảo vệ và ván trước đã bảo vệ tôi. Vì thế, tôi không thể là sói. Tôi khá ngạc nhiên với việc này. Đáng lý anh ta sẽ bảo vệ hai người mình theo phe khi nãy. Không ngờ tôi là người được lựa chọn. Nhưng anh ta bảo chỉ nghĩ sói sẽ là số 5. Người không theo phe nên mới bảo vệ tôi. Không ngờ mong muốn được thua của anh ta lại bất thành nên đành phải chiến thắng trong cuộc chơi này. Người chơi số 2 bị lựa chọn. Trước khi treo cổ, cô ta gào lên vì việc đã chọn tôi để cắn từ đêm trước nữa. Nhưng đồng loại của cô ta lại chần chừ mà thay đổi. Và cô ta nhắn nhủ đồng bọn hãy loại bỏ tôi để trả mối thù bị lật tẩy. Số 4 nhìn tôi đầy thù hận. Cô ta bảo tôi chẳng thể được bảo vệ 2 lần. Tôi lúc này cười nhạt. Khi đã nói tên hai người, tôi đã chẳng mang đến sự sống nữa rồi. Ít nhất tôi đã có một dấu ấn trong cuộc chơi này. Có thể mọi người không tin, nhưng tôi đã bình thản đón nhận sự kết thúc. Tôi không biết sói sẽ dùng cách nào để tiêu diệt mình, nhưng tôi cũng không quan tâm nữa. Tôi đã mơ tới những cánh đồng hoa đẹp đẽ của thiên đường, nơi tôi có thể chạy nhảy và vui cười hạnh phúc. Bạn thì sao? Bạn nghĩ tôi sẽ có kết cục như thế nào? Trò chơi này sẽ kết thúc ra sao?